Tập 9. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn vạn tuế. Bình thân. Tạ vạn tuế. Hoàng thượng. Hoàng thượng, người đang làm gì thế? Hoàng thượng. Lý đại nhân, bây giờ là tảo triều sao? Dương đại nhân, tôi đang muốn hỏi ông đó. Chuyện này là sao chứ? Hoàng thượng, người đang đeo. Chúng thần van xin ngài cởi ra. Khởi tấu Hoàng thượng. Tội thần không đáng sống. Người đeo gông thượng triều thực sự làm mất quốc uy của nước Đại Thanh. Mong người hãy cởi bỏ thứ không lành đó đi. Thần không đáng sống. Chúng ái khanh bình thân. Các khanh không cần quá để tâm. Hãy giống như ngày thường. Hôm nay trẫm mang hình cụ của tội nhân thượng triều, chỉ vì trách tội mình. Từ trách tội mình không phải từ trẫm mà ra. Có câu phải tự trách tội mình thì mới mau chóng hưng thịnh được. Giống như quân vương thịnh thế Vũ Khang, cũng là do thường tự trách tội mình mới làm quốc thể hưng thịnh. Nhiều đế vương đời sau noi gương. Đại học sĩ Đông Ba cũng từng nói, trách tội mình để được lòng người, sửa lỗi để ứng với đạo trời. Chúng ái khanh, các khanh đừng quá gò ép. Cứ xem bộ gông này là chiếu trách tội của trẫm vậy. Khởi tấu vạn tuế. Thật tình không ổn. Trách tội mình là di phong của đế vương người Hán, người Kỳ nước Đại Thanh ta, sao lại kế thừa di phong của người Hán chứ? Quốc uy còn đâu? Minh Châu đại học sĩ, ông cứ mở miệng ra là người Kỳ. Trẫm không biết trong số người Kỳ khanh nói có bao gồm trẫm không? Thần không đáng sống. Ngô Hoàng là người Kỳ chính thống. Chẳng hay vì sao vạn tuế lại nói ra câu này. Trẫm đúng là Hoàng tỷ Mãn Châu, không sai. Nhưng xét theo huyết thống, dòng máu của trẫm do máu của ba tộc người hợp lại mà thành. Tổ mẫu của trẫm, Hiếu Trang Văn Hoàng Thái Hậu, là người của phó nhĩ tế các đặc tộc Mông Cổ. Ta là cháu đích tôn của tổ mẫu. Ngoài dòng máu của người Mãn ra, ta cũng mang dòng máu của người Mông. Mẹ ruột ta, Hiếu Khang Trương Hoàng hậu, là người Hán, họ Đồng, ở Liêu Đông. Dòng họ Đồng theo Thái tổ lập nhiều công lao. Tuy là người Hán, nhưng là thần tử trung thành của Bát Kỳ. Mẹ ruột ta là người Hán, vậy trong dòng máu của ta, dĩ nhiên, cũng có máu của người Hán rồi. Hoàng thượng của nước Đại Thanh cũng có mang máu của ba tộc người. Vậy thì tại sao còn phân biệt rõ ràng người Mãn với người Hán chứ? Hôm nay trẫm mang gông thượng triều, chỉ vì trách tội mình. Đã nói đến đây, chỉ bằng nói hết luôn vậy. Người Kỳ yêu Việt cũng chỉ mới qua 2 triều. Người Kỳ, người Hán đều là thần dân của trẫm. Trẫm phải xem như nhau mới phải. Chúng thần có tội. Thần không đáng sống. Hôm nay trẫm trách tội mình để noi gương người đi trước. Chư vị ái khanh, chẳng lẽ các khanh không có lỗi gì sao? Thần có tội. Chúng thần có tội. Chúng thần có tội.
Thần có tội, chúng thần có tội. Bãi triều. Nhanh lên, khởi kiệu. Lại đây. Chính là chỗ này. Là chỗ này đây. Nào, lại đây. Thợ mộc, các vị đại nhân muốn làm gì? Làm gông gì? Ta trả tiền, hãy đo kích thước. Tạt thấp, đừng làm lớn quá. Làm gông gì? Gông mà cũng không biết sao? Là gông tội nhân đeo đó. Trời ơi! Sao vậy? Thợ mộc qua đây. Ở đây có một chỗ, bảo hắn làm. Làm gông gì vậy? Dừng tay khoan làm gông đi đã. Tôi chưa từng làm, không làm được. Tôi sẽ cho thêm ngân lượng, làm nhanh lên. Tôi chưa từng làm, tôi thực sự chưa từng làm. Chưa làm cũng phải làm. Vạn tuế, vạn vạn tuế. Bình thân. Chính đại quang minh. Hoàng thượng đi đâu rồi? Hoàng thượng không có đến. Để cái gông ở đó làm gì? Thật là... Truyền khẩu dụ của vạn tuế ra. Hôm nay vạn tuế gia không đến. Biết mấy ông đều đeo gông đến. Đã đeo gông là đã biết tội của mình. Có lỗi gì thì hãy ghi hết vào đây. Ghi cho tường tận. Đừng để sót. Như vậy sao mà viết? Viết gì đây? Viết cho kỹ càng. Đừng để sót đó. Làm sao viết đây? Làm vậy mệt lắm đấy. Không viết không được mà. Không viết thì không được đâu. Chú ơi! Đồ của người Tây đúng là không hiểu nổi. Thiếp nghĩ hay là nhờ đại nhân Tây đó tự sửa thì hay hơn. Không cần. Khổng Tử nói, không ai vừa sinh ra đã biết cả. Trẫm không tin, đồ mà người Tây giáp được, chúng ta lại giáp không được. Phải rồi. Chỗ Lan Phi không phải có một cái đồng hồ giống vậy sao? Có thứ gì mà cô ấy bỏ sót đâu. Tam Đức Tử, có nô tài. Người đến chỗ Lan Phi, lấy cái đồng hồ giống cái này đến đây. Chúng ta giáp theo đó là được rồi. Dạ.
Vạn tuế gia, đồng hồ đã được mang đến. Mau bỏ xuống. Dạ. Là gắn vào cái này. Có thấy chưa? Hiểu chưa? Cái này nối với cái này. Sao lại rớt ra chứ? Mới tìm ra được mấu chốt. Đồ chơi của Tây đúng là có tính khí của người Tây. Tính khí này không chỉ hơi nóng nảy, mà còn sợ người lạ. Tam đức tử, có nô tài, vừa rồi, người có thấy chúng cái nào nối với cái nào không? Nối sao? Nô tài thật tình không nhìn rõ chúng gắn lại với nhau thế nào. Đến thời khắc mấu chốt thì vô dụng. Nô tài không đáng sống. Thôi đi, không sửa nữa. Còn tưởng là cái này là người Mãn, cái này là người Hán. Còn tưởng sửa chúng xong rồi thì chúng có thể tích tắc chạy đều đặn. Bây giờ nghĩ lại, trong này cũng có lý của nó. Thật lòng, trẫm muốn chỉnh cho ngay. Muốn sửa được cái đồng hồ này, nhưng không phải dễ. Còn tưởng người đang chơi chứ. Không ngờ nghĩ ra được nhiều lý lẽ như vậy. Được rồi, người nghỉ đi. Thiếp đi thỉnh an tổ mẫu Hoàng Thái Hậu. Nàng đi đi. Tam đức tử, có nô tài. Người gói nó lại, đưa đến Nam Thư phòng, rồi mời Nạp Hoài Nhân đại nhân đến sửa. Dạ. Tiểu thư, sao tỷ vừa nhìn thấy cái đó là có tâm sự vậy? Ở bên cạnh tỷ đã nhiều năm, muội luôn thấy trong lòng tỷ có một góc tối. Trong đó chứa thứ gì, không ai nhìn rõ. Ta không nghĩ gì cả. Vậy tỷ xem gì vậy? Xem người. Người có gì để xem? Xem mắt của con người. Mắt sao? Trong mắt có gì? Không phải là khổ thì là chua cay. Không có đôi mắt nào là thanh nhã cả. Thanh nhã? Thanh nhã là cái gì? Như thế nào? Có màu gì? Nói với muội, muội cũng không hiểu. Thanh nhã làm gì có hình dáng? Là cảm giác không thấy được, không sờ được. Cảm giác có hay không thì ngày tháng vẫn trôi qua mà. Muội nói không sai. Nếu ta suy nghĩ được như muội, cũng là phần phước ta tu được từ kiếp trước. Tránh ra.
Tránh ra. Có phải phủ đại tiểu thư không? Biết rồi còn không xuống ngựa. Đừng làm tiểu thư chúng tôi giận. Có chút mạo phạm. Tôi đang làm công vụ. Xin phép. Công vụ gì chứ? Không phải bắt tên ăn mày sao? Hắn là tên trộm. Trộm gì chứ? Chỉ là tên câm thôi. Là trộm thật thì mấy ông không bắt được. Chị Nhi, chúng ta đi thôi. Được rồi, chúng tôi đi đây. Hãy mau bắt tên trộm đã đến nhà chúng tôi lại. Tên là gì đó? Phải rồi, Ngã Lai Dã. Đi thôi. Tên Ngã Lai Dã đó. Sửa xong rồi sao? Dạ xong rồi. Sao nó không chạy? Không có chìa khóa, không lên dây cót được. Tam đức tử, có nô tài, đi lấy chìa khóa đến. Dạ. Con người, có việc làm được, có việc không làm được. Trẫm có thể cai trị tốt đất nước này, nhưng đối mặt với chiếc đồng hồ nhỏ bé này thì bó tay chịu thua. Một đất nước cũng tương đương như chiếc đồng hồ. Khanh đó, sao giống như Du đại nhân vậy? Hở chút là lấy cái này ví như cái kia. Đến Trung Quốc mấy năm nay, Khanh học được không ít. Quả thật là ví được. Được, vậy Khanh ví thử xem. Hoàng thượng người xem. Dây cót này là bộ phận cốt lõi, là sức đẩy. Mọi việc đều bắt đầu từ đây. Cái này được ví như Tử Cấm Thành của người. Tất cả pháp lệnh, quốc sách đều từ đây ban ra. Ví hay lắm. Có ý nghĩa. Vậy, bánh răng đó. Những bánh răng này đều độc lập, nhưng lại gắn với nhau. Đây chính là 6 bộ của đất nước. Là quan phủ địa phương, huyện nha, phải chấp hành vận chuyển những pháp lệnh từ Tử Cấm Thành ban ra, không được sơ sót. Có ý nghĩa. Nào. Nạp Ái Khanh. Vậy kê kim. Hiệu quả của quốc sách pháp lệnh thế nào? Đều được biểu hiện ở 2 cây kim nhỏ này. Nếu kim quay chuẩn xác, có trình tự, điều này nói rõ đồng hồ hoạt động tốt, cũng như đất nước yên ổn có trình tự, cuộc sống người dân an bình, mọi việc đều có thứ tự. Nếu cây kim quay bừa hoặc không quay, thì chứng tỏ không phải pháp lệnh chính sách có vấn đề, mà là quan địa phương của 6 bộ có vấn đề. Nạp Ái Khanh, chiếc chìa khóa này thì được ví như cái gì? Đây là nhân vật mấu chốt khởi động Tử Cấm Thành. Hãy ví nó là Nam Thư Phòng, Điện Hoàng Đức vậy. Khanh nói câu nào cũng có lý. E là Du đại nhân cũng phải nhường 3 phần rồi.
Trung Quốc chúng tôi rất chú trọng cái gọi là lấy vật nói lý, suy một ra ba. Nhưng mà ông ví tới ví lui mà vẫn thiếu một thứ. Đủ rồi mà, đã ở đây hết rồi. Còn thiếu đấy. Có lẽ Khanh đã quên chấm. Chẳng lẽ đất nước này thiếu ai cũng không được, nhưng thiếu chấm thì chẳng hề gì sao? Thần không đáng sống, xin hoàng thượng trách phạt. Thật ra không cần ví chấm với gì cả. Chấm chính là chấm. Chấm chính là người cầm chìa khóa lên dây cót. Chấm chính là chủ của chiếc đồng hồ này, cũng là chủ của đất nước này. Khanh đứng lên đi. Chấm cũng là người sửa đồng hồ. Khi chấm sửa không được, có thể mời người đến sửa. Có thể mời Khanh đến sửa. Mời người biết sửa đến sửa. Nạp ái Khanh. Khanh nói ví dụ của chấm có lý không? Có lý. Đích thực là vô cùng chính xác. Rất có lý. Tam đức tử, có nô tài. Bây giờ ngươi gói đồng hồ lại. Chúng ta cùng đến Điện Hoàng Đức sửa số linh kiện đó. Dạ. Cáp gia ở Giang Tô là người Kỳ. Ông ấy lợi dụng sơ hở của luật pháp, liên tục thả tù nhân ra và cố ý đến nhà thân sĩ người Hán. Kẻ thù của ông ta ở Giang Nam. Bất kể thế nào, tội phạm chân trước bước vào cửa, chân sau quan binh đã tới. Không nói tiếng nào, đã cho rằng dân thường là kẻ chứa chấp. Xử tử tại chỗ cũng có. Niêm phong nhà cửa, gia sản cũng có. Cáp gia từ đó đã diệt nhiều thân sĩ ở Tô Châu. Tài sản thì chiếm làm của riêng. Đây chẳng lẽ không phải sự dung túng của luật pháp sao? Nói không bằng chứng. Tôi không tin. Hơn nữa, Giang Sơn là do người Kỳ giành được. Giang Sơn của người Kỳ, nếu không ưu ái cho người Kỳ trong mọi việc, mọi nơi, thì Giang Sơn này có giữ được không? Một người quản đới tịch biên 1-2 tài chủ thì có là gì? Một người Kỳ bình thường cũng cao quý hơn quan viên người Hán như ông đây. Ông nói như vậy là không đúng. Tôi hỏi ông, Giang Sơn mà người Kỳ giành lấy, chẳng lẽ không có người Hán giúp sao? Còn nhắc đến người Hán giúp sao? Ý của ông là người Hán ông còn chút vẻ vang hả? Nếu nói ra thì ông độn thổ cho xong. Người ông nói là Ngô Tam Quế chứ gì? Đúng vậy, không có ông ấy, người Kỳ bọn tôi làm sao vào được Sơn Hải Quan? Để mà nói thì cũng là người Hán mấy ông có thứ bại hoại đó. Ngay cả Giang Sơn cũng không lo, cãi nhau rất kịch liệt. Hơn nữa, người Kỳ chúng tôi vào ải là do người Hán mấy ông mời vào. Đã mời vào thì là khách, làm gì có chuyện chủ nhà bất kính với khách. Ông đúng là hết nói nổi. Tam đức tử, có nô tài, bình thường họ cũng cãi nhau vậy sao? Cũng có, thì cũng là những chuyện người Kỳ người Hán gì đó. Cãi thì cãi, nhưng chưa bao giờ động thủ. Cãi thôi đã không ra gì rồi, còn muốn động thủ sao? Báo, vạn tuế ra Giá Lâm Điện Hoàng Đức. Du đại nhân, có thần. Nhiễu Lương Tam Nhật giữ âm bất tuyệt.
Điển cố này bắt nguồn từ đâu? Hồi Vạn Tuế ra, bắt nguồn từ Liệt Tử Thăng Vấn. Nói về Hàn Nga đi hướng đông đến nước Tề, không có đồ ăn nên bán tiếng hát đổi lương thực. Sau khi cô ấy rời khỏi, dư âm vẫn còn quanh đó, 3 ngày không dứt. Hàm ý cô ấy hát hay. Khanh trả lời rất hay. Hôm nay, trẫm ngồi trong điện Hoàng Đức, cũng văng vẳng nghe tiếng quanh quẩn. Phân biệt tỉ mỉ, không phải là giai âm của ca khúc gì đó, mà là tiếng tranh cãi ầm ĩ. Âm thanh này đã có từ lâu, không phải mới ngày 1 ngày 2. Nếu còn cãi tiếp, trẫm muốn ra câu đố khó cho các khanh. Tam đức tử, có nô tài, bày đồ ra. Dạ. Món đồ này là đồ chơi người Tây tặng cho trẫm. Hôm nay trẫm mang đến đây, vốn là có ý khác. Vừa rồi ở ngoài cửa, nghe những lời hùng luận của hai người. Bây giờ, ta đã đổi ý. Bốn người các ngươi nhìn nó đoán thử. Bây giờ, trẫm đang muốn nói gì? Tam đức tử, có nô tài. Trẫm không hối các khanh. Mỗi người thấy Kim Phút nhích một nấc thì nói. Nghĩ gì nói đó. Nói sai, trẫm không trách các khanh. Mọi người đứng lên đi. Tạ Vạn Tuế. Từ đại nhân từng trúng trạng nguyên, bắt đầu từ khanh vậy. Năm xưa, Liệt Tử ở Xuyên Tượng nói rằng tệ giả như tư phu, nghĩa là cảm thán thời gian qua nhanh. Phần trước có nghĩa là thời gian lướt qua bên mình. Chung quy, nó không có hình dáng, giống như ly nước, chiếc ghế. Sau khi thánh nhân nói câu tệ giả như tư phu, mới hay thời gian chảy róc rách nhanh như nước. Thánh nhân cảm thán thời gian qua nhanh, vô tình nhắc nhở chúng ta phải trân trọng thời gian. Bây giờ chiếc đồng hồ này chạy đã thể hiện từng phút của thời gian. Là Vạn Tuế ra muốn nhắc nhở chúng thần, thời gian không đợi ta, phải tiến bước. Không hổ danh lớn lên từ sách Thánh Hiền, mở miệng ra là dẫn kinh thuyết điển. Pháp ấn, khanh cũng nói thử xem. Hồi Vạn Tuế, thời gian đầu học Phật Pháp là thấy núi, không phải là núi. Thấy nước, không phải là nước. Và sau khi học thành Phật Pháp, thì thấy núi là núi, thấy nước là nước. Chẳng lẽ chiếc đồng hồ này, ngụ ý của Vạn Tuế, thần cho rằng người muốn nhắc nhở chúng thần, làm người phải thực tế. 1 phút là 1 phút, 1 khắc là 1 khắc, phải là phải, trái là trái, bàn là bàn, ghế là ghế, đồng hồ là đồng hồ. Cũng không rời khỏi lời Phật gia, nhưng kiểu lời Phật gia nói huỵch toẹt này cũng rất có cảnh giới. Minh đại nhân, khanh thấy sao? Vạn Tuế ra, hôm nay người bày món đồ này lên trên bàn là có ý thế này. Đây là giờ, đây là phút,
ở cùng với nhau là giờ phút. Thứ này là hình tròn. Hai cây kim cũng xoay tròn. Tròn chính là mãn. Ý của Vạn Tuế Gia là rất tròn vẹn. Đại Thanh ta dựng nước lập nghiệp chưa đến 100 năm mà đã đứng đầu nhiều triều, nhiều đời. Bá tánh an cư lạc nghiệp. Các nước xung quanh đến chầu. Nhiều đời hoàng đế, có ai sánh được như đương kim hoàng đế? Ý của Vạn Tuế Gia là vô cùng trọn vẹn. Không ngờ, chỉ một món đồ mà mỗi người có cách nói riêng, cũng nói ra được nhiều lý lẽ có liên quan đến vậy. Hay lắm. Tốt lắm. Du đại nhân, có thần, Khanh có kiến giải gì? Đến Khanh rồi đó, nói thử xem. Thần đoán không ra. Đoán thử đi. Thần có đoán ra cũng không dám nói. Khanh nói vậy, trẫm càng muốn nghe. Câu này chỉ có Vạn Tuế Gia nói được. Thần mà nói ra sẽ là tử tội. Đã đoán ra thì ai nói cũng chẳng sao. Nói đi, trẫm tha Khanh vô tội. Thần không đáng sống. Vạn Tuế Gia, hôm nay người đến Điện Hoàng Đức là đang muốn dùng đồng hồ để nói chuyện khác. Người ở ngoài điện nghe Minh đại nhân và Từ đại nhân tranh cãi. Người nghe xong, khi bước vào mang khí sắc chán nản. Người hỏi về điển cố Liễu Lương Tam Nhật. Lúc này, người đã nghĩ đến đại thần nội các của đất nước. Hàng ngày cứ tranh cãi không ngớt về lợi ích mục đích cá nhân như vậy. Mãn hán bất hòa, huynh đệ trở mặt. Vậy đất nước này tất nhiên sẽ thế nào? Chấm dứt. Chiếc đồng hồ này của người là có nghĩa chấm dứt. Hết rồi. Xong rồi. Sao ông lại nói như vậy? Ông nói bậy. Thần không đáng sống. Vạn Tuế Gia, hãy để ông ấy nói hết. Nếu là như vậy, Vạn Tuế Gia và những người trong Điện Hoàng Đức chính là người đưa tang Giang Sơn của Đại Thanh. Nói bậy. Quỳ xuống. Các người quỳ xuống hết. Du đại nhân. Khanh đứng lên nói. Tạ Vạn Tuế. Du đại nhân. Khanh đã đoán đúng. Không sai chút nào. Trẫm đúng là nghĩ vậy. Suy nghĩ này chợt nảy ra từ trong lòng. Ta muốn ngăn cũng ngăn không được. Ta biết nó không lành nó không may. Nhưng còn hơn là làm cho trẫm sau này phải mang bộ mặt của tội nhân đến Tâm Miếu thỉnh tội với liệt tổ liệt tông. Trẫm không muốn mang danh vua vong quốc đứng giữa các dòng chữ trong sử sách. Trẫm, chúng thần không đáng sống. Mong hoàng thượng trách phạt. Có gì mà không đáng sống chứ? Cũng giống như vua Sùng Trinh đời trước, mang dây thừng lên núi thắt lên cây, bỏ mạng là xong.
Còn ai xử tử các ngươi chứ? Thần có tội, thần không đáng sống. Đại Hùng Bảo Điện. Sư phụ, A Di Đà Phật. Đa tạ sư phụ. A Di Đà Phật. Thí chủ, sao hắn vào được, còn ta vào không được? Hậu điện là nội đàn, người không có công đức không được vào. Công đức gì chứ? Cũng chỉ là không cho ngân lượng thôi. A Di Đà Phật. Thí chủ, mời đi cho. Phật tổ phù hộ. Sau khi con biết cha con bỏ mạng oan, con luôn dùng hạ sách này trả thù cho cha. Mong Phật tổ soi sáng lòng con. Đợi đã. Ngươi thăm dò được chưa? Hồi ra, theo đến chùa Tây Phong thì hắn đến Hậu Thiền Phòng. Từ bên ngoài thấy hắn lên tháp. Ngươi đã đi theo sao? Không theo được, hòa thượng không cho tôi lên. Vậy sao ngươi biết hắn đã lên tháp? Tôi thấy trong tháp có thắp đèn cây. Ở trên đường ngươi thấy rồi đó. Chính là hôm gặp phải tiểu thư phủ đài. Dạ thấy. Nha hoàn của tiểu thư đó cũng dám sỉ nhục ta trước nhiều người. Nói người ta bắt là tên ăn mày, còn là tên câm. Lần này ta phải ra tay cho chúng thấy. Cát Lục Đồng ta không phải là tên vô dụng, chỉ biết ăn uống vui chơi. Ta sẽ tìm lại thứ nhà họ bị mất. Người hãy phái người giám sát hắn ngày đêm cho ta. Hễ có tin thì về báo ngay.
Dạ. Đi đi. Hay quá. Tiểu thư, hôm nay tỷ sao vậy? Phóng cây nào cũng trúng. Trong lòng không có chuyện, phóng tiêu với tâm thái bình thường. Trái tim tỷ có lớn vậy không? Luôn chứa nhiều chuyện như vậy. Hôm nay chứa ngày mai vẫn cứ chứa, dứt khoát không chứa cho rồi. Chị Nhi, muội biết vì sao ta thích ở bên muội không? Vì tiểu thư thương muội. Không phải. Ta ngưỡng mộ muội. Muội có gì đáng ngưỡng mộ đâu. Chỉ là một người số khổ. Muội không khổ. Tiểu thư, tỷ nói vậy thật không thuyết phục. Muội hãy nghe ta nói hết. 3 tuổi ta đã mất mẹ. Lớn đến chừng này, ngay cả người để tâm sự lời thật lòng cũng không có. Không phải lão già rất tốt với tỷ sao? Từ nhỏ đã cho tỷ học hành viết thơ. Ta thà chưa từng được học hành cũng chẳng sao. Từ khi học hành biết chữ thì cảm thấy phải sống thực lòng thực dạ vì bản thân. Không phải tỷ đang sống tốt sao? Lời ta nói không phải ý này. Ta nói không sợ muội cười. Cho dù giống như Trác Văn Quân nấu rượu bán thì vẫn có thể xem như đã sống một đời oanh liệt. Bán rượu thì có gì là oanh liệt. Vậy những người trong sách thật không nên học theo. Muội nói đúng rồi. Nếu cha thật lòng thương ta thì không nên hứa gả ta cho các lục đồng thứ tầm thường đó. Hàng ngày ta đi trên đường quan sát, nếu thật sự có người thanh nhã, cho dù giống như giấc mộng hồ điệp của Đỗ Lệ Nương thì bỏ mạng cũng đáng. Chị Nhi, ngay cả những phiền não này muội cũng không có, sao có thể không khiến ta ngưỡng mộ chứ? Phiền não của tỷ quá cao cấp rồi. Làm hạ nhân như tụi muội không xứng có. Gì mà hạ nhân với thượng nhân? Trên đời này người được vui vẻ không phiền muộn là thượng thượng nhân.